Có một thống kê khiến rất nhiều người ngạc nhiên, trong gần 2.000 năm, Trung Quốc gần như là quốc gia duy nhất trên thế giới nắm được bí quyết sản xuất lụa chất lượng cao. Chỉ nhờ một loại cây và một loài côn trùng nhỏ bé, họ đã xây dựng một ngành công nghiệp mang về khối tài sản khổng lồ, tạo ra tuyến thương mại nổi tiếng dài hơn 6.400 km, nối liền Đông Á với châu Âu, góp phần làm thay đổi lịch sử nhân loại. Đến mức, nếu ai lén mang vài hạt giống cây dâu hoặc vài quả trứng tằm ra khỏi biên giới, người đó có thể bị xử tử. Vì sao lại như vậy? Vì sao Trung Quốc từng cấm mang dâu tằm ra khỏi đất nước suốt hàng nghìn năm? Ngày nay lụa là một loại vải cao cấp nhưng không còn quá hiếm. Chỉ cần vài trăm nghìn đến vài triệu đồng là bạn đã có thể mua một chiếc khăn lụa đẹp. Nhưng hơn 2.000 năm trước, lụa quý đến mức nhiều người châu Âu còn chưa từng nhìn thấy tận mắt nó trong đời. Họ chỉ nghe về một thứ vải mỏng như sương, nhẹ như mây, mát vào mùa hè và sáng bóng như có ánh nắng phủ lên. Đối với người phương Tây thời cổ đại, lụa gần như là một phép màu. Các thương nhân mang lụa từ phương Đông đến các thành phố ven Địa Trung Hải. Mỗi khi có những cuộn lụa được mở ra, giới quý tộc đều trầm trồ. Không chỉ phụ nữ mê mẩn mà ngay cả các vị vua, hoàng đế và tướng lĩnh cũng muốn sở hữu loại vải đặc biệt này. Có thời điểm, giá lụa được tính gần ngang với vàng theo trọng lượng. Một tấm lụa thượng hạng có thể đổi lấy nhiều ngựa chiến, hàng chục con bò hoặc một lượng vàng rất lớn. Ở một số vùng, lụa thậm chí còn được dùng làm tiền tệ để thanh toán. Điều thú vị là người La Mã mặc lụa rất nhiều nhưng lại chẳng biết nó được làm từ đâu. Có người cho rằng lụa mọc trên cây, có người lại tin rằng đó là sợi len của một loài cừu thần kỳ ở phương Đông. Thậm chí có học giả còn viết rằng người Trung Quốc lấy sợi từ lá cây rồi dệt thành vải. Không ai ngờ rằng đằng sau tấm vải mềm mại ấy lại là công sức của một loài côn trùng nhỏ bé bằng đầu ngón tay. Điều đó cho thấy người Trung Quốc đã giữ bí mật tốt đến mức nào. Người càng giàu thì mặc càng nhiều lụa. Có những bữa tiệc của giới quý tộc La Mã, gần như tất cả những người phụ nữ quyền quý nhất đều khoác lên mình những loại lụa nhập từ phương Đông. Thậm chí có những bộ váy quá mỏng khiến nhiều nhà đạo đức học La Mã chỉ trích gay gắt. Họ cho rằng phụ nữ mặc lụa gần như là không mặc gì bởi loại vải này nhẹ và mỏng đến mức có thể nhìn xuyên dưới ánh sáng. Hoàng đế Tiberius từng ban hành những quy định nhằm hạn chế việc đàn ông mặc lụa vì cho rằng nó làm suy giảm vẻ nam tính của công dân La Mã. Nhưng lệnh cấm không có tác dụng, đơn giản vì ai có tiền cũng muốn mua lụa. Vàng và bạc của La Mã cứ thế chảy sang phương Đông. Người La Mã cực kỳ thích lụa, nhưng người Trung Quốc lại không mấy hứng thú với hàng hóa của La Mã. Điều đó dẫn đến một tình trạng mất cân bằng thương mại. Các thương nhân La Mã phải trả bằng vàng hoặc là bạc để mua lụa. Nói cách khác, kim loại quý của châu Âu cứ từng đoàn chảy về phương Đông. Nếu quy đổi theo sức mua hiện đại thì rất khó có con số chính xác, nhưng rõ ràng đây là khoản tiền khổng lồ đối với nền kinh tế La Mã thời bấy giờ. Hãy tưởng tượng một quốc gia hiện nay mỗi năm phải chi hàng chục tỷ đô để mua đúng một mặt hàng từ nước khác. Bạn sẽ hiểu vì sao lụa đắt giá đến vậy. Chính vì lụa đắt giá nên một tuyến thương mại nổi tiếng đã ra đời và Trung Quốc phải tìm mọi cách để giữ bí mật về việc sản xuất lụa. Tuyến thương mại chúng ta nhắc đến là con đường tơ lụa. Tên gọi nghe có vẻ chỉ để vận chuyển lụa, nhưng thực tế con đường này còn dùng để trao đổi đủ mọi loại hàng hóa như là ngọc bích, gia vị, trà, đồ thủy tinh, ngựa, vàng, bạc và nhiều sản phẩm quý giá khác. Tất nhiên, lụa vẫn gọi là ngôi sao lớn nhất. Tuyến đường này kéo dài hơn 6.400 km, bắt đầu từ Trường An, kinh đô của nhiều triều đại Trung Hoa, đi qua Trung Á, vượt sa mạc, băng núi, men theo các ốc đảo, rồi tiến tới Ba Tư, Tây Á và cuối cùng là vùng Địa Trung Hải. Vì thế, người Trung Quốc không coi nghề trồng dâu nuôi tằm là một nghề bình thường. Họ coi đó là nền tảng của một ngành kinh tế chiến lược. Và khi cả thế giới đều sẵn sàng trả những núi vàng để mua lụa, thì việc giữ bí mật trở thành ưu tiên hàng đầu của các triều đại Trung Hoa. Đó cũng là lúc những đạo luật đặc biệt ra đời. Không chỉ cấm tiết lộ kỹ thuật dệt lụa, chính quyền còn nghiêm cấm mang hạt giống cây dâu, cây giống và trứng tằm ra khỏi lãnh thổ. Với họ, vài hạt giống ấy không đơn thuần là cây cối, mà chính là cỗ máy in tiền của cả một đế chế. Muốn có lụa đẹp, phải mua của Trung Quốc. Muốn dệt đẹp như Trung Quốc, xin lỗi không ai biết bí quyết. Chính vì vậy, nghề trồng dâu nuôi tằm được quản lý cực kỳ nghiêm ngặt. Ở nhiều thời kỳ, việc tiết lộ kỹ thuật nuôi tằm, ươm tơ hay mang trứng tằm, cây dâu ra nước ngoài bị coi là hành vi phản quốc. Bởi nếu nhiều quốc gia khác cũng sản xuất được lụa, Trung Quốc sẽ mất độc quyền. Giống như ngày nay, nếu một công ty sở hữu công nghệ chip tiên tiến bậc nhất trên thế giới mà để toàn bộ bí mật sản xuất bị sao chép, lợi thế cạnh tranh gần như sẽ biến mất. Người Trung Quốc cổ đại đã hiểu quy luật ấy từ rất sớm, không chỉ giữ bí mật, họ còn biến lụa trở thành công cụ ngoại giao. Lụa không chỉ để bán, nó còn là vũ khí chính trị. Các hoàng đế Trung Hoa thường dùng lụa để ban thưởng cho quan lại, thưởng cho tướng lĩnh,
tặng các nước chư hầu hoặc dùng trong các cuộc đàm phán với những bộ tộc du mục ở phương Bắc. Có thể nói, trước khi dầu mỏ trở thành vàng đen thì lụa là vàng mềm của thế giới cổ đại, và cũng vì giá trị khổng lồ ấy, nhiều quốc gia bắt đầu đặt một câu hỏi khiến người Trung Quốc lo lắng suốt nhiều thế kỷ. Nếu không mua lụa nữa mà tự sản xuất thì sao? Đó là lúc những cuộc săn lùng bí mật công nghệ quy mô lớn bắt đầu diễn ra. Các thương nhân, các nhà thám hiểm, sứ thần và cả những nhà sư đều muốn tìm lời giải cho câu hỏi: rốt cuộc tấm lụa thần kỳ ấy được tạo ra như thế nào? Đến đây có lẽ nhiều người sẽ thắc mắc, nếu lụa có giá trị lớn như vậy thì chẳng lẽ suốt hàng nghìn năm không ai tìm cách đánh cắp bí mật của Trung Quốc? Câu trả lời là có, và không chỉ một người mà cả thế giới đều muốn biết. Có điều muốn biết thì dễ, còn lấy được bí mật ấy lại là chuyện gần như bất khả thi. Bởi người Trung Quốc khi ấy không chỉ bán lụa mà chỉ bán sản phẩm cuối cùng, tuyệt đối không bán công nghệ sản xuất. Lệnh cấm cực kỳ nghiêm ngặt, mang các thứ liên quan đến lụa ra khỏi lãnh thổ, những cái thứ liên quan đến sản xuất lụa ra khỏi lãnh thổ là bị cấm. Các địa phương nổi tiếng về nghề tằm cũng chịu sự quản lý chặt chẽ. Quan lại có trách nhiệm giám sát, còn thương nhân khi đi qua biên giới có thể bị kiểm tra hàng hóa để ngăn chặn việc tuồn giống ra nước ngoài. Với triều đình vài hạt giống cây dâu tưởng như chẳng đáng giá, nhưng thực chất lại có thể khiến quốc gia mất đi nguồn thu khổng lồ trong tương lai. Vì thế những người cố tình vi phạm thường phải đối mặt với các hình phạt rất nặng, và trong một số giai đoạn có hình phạt xử tử. Nếu đặt trong bối cảnh hiện nay, câu chuyện dễ hình dung nhiều. Ngày nay nhiều cường quốc kiểm soát nghiêm ngặt việc xuất khẩu những công nghệ của mình. Ví dụ như là chip đã nói phần trên, rồi là công nghệ trí tuệ nhân tạo, động cơ máy bay hay là kỹ thuật hạt nhân. Vì thế họ hiểu rằng đó là nền tảng tạo nên sức mạnh kinh tế và quân sự. Hơn 2.000 năm trước, Trung Quốc cũng có cách suy nghĩ tương tự, chỉ khác là công nghệ lõi của thời ấy không nằm trong phòng thí nghiệm hay nhà máy điện tử, mà nằm trên những cánh đồng dâu xanh mướt và những nong tằm tưởng như rất bình thường. Sau nhiều thế kỷ thất bại, cuối cùng cũng có người thành công. Câu chuyện xảy ra vào thế kỷ thứ 6. Lúc này đế quốc La Mã phương Đông đang rất cần lụa. Hoàng đế Justinian đệ nhất hiểu rằng mỗi năm quốc gia của mình phải bỏ ra một khoản tiền khổng lồ để nhập lụa qua các thương nhân Ba Tư, mà Ba Tư khi đó lại là đối thủ lớn nhất của họ. Điều này đồng nghĩa với việc mỗi cuộn lụa mua về cũng góp phần làm giàu cho kẻ thù. Thế là hoàng đế Justinian đệ nhất quyết định phải tự sản xuất lụa. Nhưng làm cách nào? Lúc ấy xuất hiện hai nhà sư từng đi truyền giáo ở phương Đông. Trong quá trình sinh sống tại Trung Quốc và các vùng lân cận, họ tận mắt chứng kiến nghề nuôi tằm. Họ biết bí mật nằm ở đâu. Theo ghi chép của sử gia Procopius, hai nhà sư nhận nhiệm vụ quay trở lại phương Đông. Lần này không phải để truyền đạo mà để lấy công nghệ. Sau nhiều tháng băng rừng vượt núi, họ đã lấy được trứng tằm. Điều khó nhất là làm sao đưa chúng vượt hàng nghìn km để trở về với phương Tây. Nếu để ngoài không khí, trứng rất dễ chết. Nếu bị phát hiện thì nhiệm vụ coi như kết thúc. Cuối cùng họ nghĩ ra một cách vô cùng thông minh. Hai người khoét rỗng những cây gậy tre, đặt trứng tằm vào bên trong, sau đó bịt kín lại. Nhìn từ bên ngoài chẳng ai nghi ngờ hai cây gậy bình thường ấy lại chứa kho báu công nghệ quý nhất thế giới thời bấy giờ. Chuyến đi kéo dài hàng tháng trời, cuối cùng họ trở về kinh đô Constantinople an toàn. Những quả trứng nở thành tằm, và người La Mã bắt đầu trồng dâu, bắt đầu nuôi tằm, bắt đầu dệt lụa. Lần đầu tiên sau hàng nghìn năm, Trung Quốc không còn là nơi duy nhất sản xuất được lụa. Có thể nói, đây là một trong những vụ đánh cắp công nghệ thành công nhất trong lịch sử nhân loại. Chỉ với vài quả trứng tằm và ít hạt giống cây dâu, cả cán cân thương mại Á-Âu bắt đầu thay đổi. Trung Quốc mất độc quyền nhưng chưa mất ngôi vua. Nhiều người nghĩ rằng sau vụ việc này, ngành lụa Trung Quốc sẽ sụp đổ, nhưng không phải là như vậy. Người La Mã học được cách nuôi tằm, nhưng chất lượng lụa ban đầu vẫn chưa thể sánh được với Trung Hoa. Thế là trong nhiều thế kỷ kế tiếp, lụa Trung Quốc vẫn được xem là tiêu chuẩn cao nhất. Tuy nhiên, từ sau thế kỷ thứ 6, cánh cửa đã mở ra, nghề trồng dâu nuôi tằm lan dần sang Ba Tư, rồi đến thế giới Hồi giáo, sau đó lan sang các thành bang ở Ý như là Lucca, Venice và Florence. Từ đây, châu Âu từng bước xây dựng ngành công nghiệp tơ lụa của riêng mình. Cho đến tận ngày nay, Trung Quốc vẫn là quốc gia sản xuất tơ tằm lớn nhất thế giới, chiếm khoảng 70% sản lượng tơ tằm trên toàn cầu. Mỗi năm nước này sản xuất hàng trăm nghìn tấn kén tằm và hàng chục nghìn tấn tơ sống, cung cấp nguyên liệu cho rất nhiều nhà máy dệt trên thế giới. Đứng sau đó là những quốc gia như là Ấn Độ, Uzbekistan, Thái Lan, Việt Nam và Brazil. Riêng Việt Nam cũng là một trong những nước có truyền thống trồng dâu nuôi tằm từ rất lâu, nổi tiếng với các làng nghề như là Vạn Phúc ở Hà Nội hay Bảo Lộc ở Lâm Đồng, nơi hiện được xem là thủ phủ tơ lụa của cả nước. Cảm ơn vì đã theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ xin được nói lời chào, tạm biệt.